Đàm Tùng Vận trở nên nổi tiếng với khuôn mặt trẻ thơ và sự quyến rũ của Đàm Tùng Vận là gì? Đàm Tùng Vận, cô ấy khiến mọi người cảm nhận được ánh nắng và mang đến sự ấm áp. Từ khuôn mặt trẻ thơ đầy nụ cười của cô, dường như mọi sương mù đều có thể tan biến. Lễ hội mùa xuân năm 2018 của Đàm Tùng Vận lẽ ra là ngày đoàn tụ gia đình, nhưng thay vào đó lại trở thành khoảng thời gian đau khổ nhất trong cuộc đời cô. Khi mọi người đang vui vẻ đón năm mới thì mẹ của Đàm Tùng Vận vô tình bị một chiếc xe mất kiểm soát tông ngã xuống đất. Vì vậy, do được giải cứu không kịp thời nên mẹ của Đàm Tùng Vận đã qua đời 23 ngày sau đó, để lại cô mãi mãi. Tuy nhiên, nỗi đau của Đàm Tùng Vận chưa dừng lại ở đó. Khi cô đang đau lòng, những bức ảnh cô và Âu Hạo đang ăn tối đột nhiên xuất hiện trên mạng. Cô nhận được rất nhiều lời buộc tội, chỉ trích sao còn có tâm trí để hẹn hò. Và đây không phải là người mẹ tốt, nối tiếp nhau. Hóa ra bức ảnh được chụp vào ngày đầu năm mới chứ không phải ảnh của mẹ cô khi bà nằm viện. Tuy nhiên, khi đó Đàm Tùng Vận đang tập trung vào mẹ và không còn sức lực để làm sáng tỏ những tin đồn khó hiểu này. Kết quả là, sự im lặng của cô ấy bị hiểu sai là sự đồng tình và sự lạm dụng tràn lan trên mạng. Đàm Tùng Vận trải qua khoảnh khắc đen tối nhất trong cuộc đời. Trong hoàn cảnh khó khăn như vậy, Đàm Tùng Vận vẫn luôn vui vẻ và tốt bụng. Khi nói về độ nổi tiếng tốt của Đàm Tùng Vận, chúng ta phải nhắc đến mối quan hệ xấu xa giữa cô và Wade Daxon. Vào thời điểm đó, Wade Daxon có thể được coi là kẻ gây rối. Mặc dù trở nên nổi tiếng trong The Rumor Chen Chien Chien với vai diễn Men Yan Khẩn, anh cũng bị gán cho là người đàn ông xấu xí và ngôi sao chương trình tạp kỹ. Có thể bạn chưa biết rằng anh và Lee Chin đã phải chịu đựng rất nhiều đau khổ khi cùng nhau hợp tác trong Let's Fall in Love. Một số cư dân mạng gọi đùa họ là đội Mỹ Nam xấu, thậm chí có người còn chỉ trích cặp đôi Wade Daxon và Lee Chin là hoa cắm trong phân bò. Ngoài ra, ngay cả đồng nghiệp cũng chỉ trích ngoại hình của anh. Inye và những người khác thậm chí còn đặt câu hỏi liệu anh ấy có thực sự tốt nghiệp kinh kịch Trung Quốc hay không. Đối mặt với vô số nghi ngờ và chế giễu, sự tự tin của Wade Daxon bị tổn hại và anh trở nên cực kỳ thiếu tự nhiên khi thân thiết với các cô gái. Nhưng tổ chương trình đã sắp xếp cho anh một phòng tân hôn với Đàm Tùng Vận, chẳng phải điều này chỉ làm khó anh thôi sao? Wade Daxon sợ mình lại bị gọi là người leo núi cao, nên cực kỳ cứng nhắc, cách giao tiếp với Đàm Tùng Vận cũng vô cùng lúng túng. Tuy nhiên, điều không ngờ là Đàm Tùng Vận, người thường có vẻ hơi sợ xã hội, lại thực sự đã chủ động phát động cuộc tấn công. Cô đã nhìn thấu tình huống xấu hổ của Wade Daxon và chủ động nói chuyện với anh mà không chút do dự. Với nụ cười rạng rỡ và tính tình ấm áp, cô đã giải quyết được nỗi bối rối của Wade Daxon từng chút một. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là khi trải qua một đám cưới truyền thống ở một làng dân tộc thiểu số, Wade Daxon cảm thấy rất trăn trở, trong đầu cứ mãi nghĩ đến việc đoán CP và năm xấu leo cao. Đàm Tùng Vận tuy bị trêu chọc nhưng lại rất hào phóng, không quan tâm, khiến Ngụy Đại Huân ngạc nhiên. Bằng cách này, hai người tưởng chừng như không hợp nhau đã trở thành bạn bè thực sự nhờ một đám cưới giả. Sau buổi biểu diễn, để báo đáp sự quan tâm của Đàm Tùng Vận, Wade Daxon đã giới thiệu cô bất cứ khi nào có cơ hội việc làm phù hợp, và Đàm Tùng Vận luôn đứng lên khi Wade Daxon cần sự giúp đỡ nhất. Đàm Tùng Vận, người giỏi gây rối như vậy, sao có thể không thích được? Chính một cô gái có vẻ nhút nhát đã dùng sự hiểu biết và sự chân thành của mình để giải quyết nút thắt của một gia đình khó khăn, và có được một tình bạn quý giá. Cô ấy rất tốt bụng và không bao giờ ngần ngại bước tới bất cứ khi nào bạn bè cần giúp đỡ. Hành vi này thực sự là một trong những phẩm chất quý giá nhất của tình bạn. Đàm Tùng Vận cũng thể hiện rất rõ điều này. Tình bạn của cô thực sự chân thành và không thể diễn tả bằng lời. Một lần, Ngụy Đại Huân tham gia ghi hình một chương trình hài kịch. Tổ chương trình yêu cầu anh mời một khách mời trợ lý,
chuyện này xảy ra quá đột ngột, anh vẫn phải đáp ứng một số yêu cầu nhất định về kỹ năng diễn xuất và hình ảnh. Điều này khiến Ngụy Đại Huân gặp rắc rối một thời gian. Với tâm lý muốn thử, anh liên lạc với từng người bạn có thể có mặt, nhưng kết quả thế nào? Hóa ra mọi người đều bận rộn và thời gian của họ đã được sắp xếp đầy đủ. Khi Wade Daxon chuẩn bị bỏ cuộc, Đàm Tùng Vận đã đồng ý mà không nói một lời. Mặc dù lịch trình của anh đã kín đặc, để giúp đỡ Wade Daxon, cô gần như gạt bỏ mọi thứ và lao đến hiện trường, nơi cô tiếp tục hỗ trợ các buổi diễn tập. Cuối cùng, màn trình diễn của hai người đã mang lại nhiều tiếng cười cho khán giả và chương trình đã kết thúc thành công tốt đẹp. Nhưng khi Ngụy Đại Huân muốn dùng bữa tối với Đàm Tùng Vận để bày tỏ lòng biết ơn thì anh phát hiện cô đang trốn trong một góc và ngủ say. Hóa ra sau khi Đàm Tùng Vận ghi hình xong chương trình, cô vẫn phải vội vã quay lại làm việc không ngừng nghỉ. Đàm Tùng Vận, ngươi đã trả giá cho bạn bè của mình nhiều như vậy, làm sao có thể không khiến người ta thương xót mình? Chẳng trách Ngụy Đại Huân sẽ nhìn bạn với ánh mắt khác. Chỉ cần bạn nói muốn đi biển, anh ấy sẽ ngay lập tức đồng ý đưa bạn đến đó. Mỗi khi tôi buồn, anh luôn là người đầu tiên xuất hiện bên cạnh tôi, cố gắng hết sức để làm tôi vui. Ở một nơi hỗn tạp như làng giải trí, hiếm có tình bạn như vậy. Như chúng ta đã biết, trong ngành giải trí, để tranh giành tài nguyên, danh lợi và tiền tài, nhiều cuộc đấu tranh công khai và ngấm ngầm thường xuyên xảy ra. Những hành động thiết thực của Đàm Tùng Vận đã giúp công chúng thấy được ý nghĩa thực sự của tình bạn chân chính. Không có gì lạ khi nhiều nhân vật của công chúng, bao gồm cả các cặp đôi và bạn bè, có tình bạn bằng nhựa hoặc thậm chí là những mối quan hệ tồi tệ hơn. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận đã dùng hành động thực tế của mình để giải thích thế nào là tình bạn thực sự. Đàm Tùng Vận, tinh thần kiên cường của bạn đã cho chúng tôi thấy tấm lòng vàng của bạn. Bạn đã giành được tình yêu trong sự nghiệp và bạn bè bằng sự chân thành và lòng tốt của mình. Trong thùng thuốc nhuộm lớn của làng giải trí, Đàm Tùng Vận là một trường hợp đặc biệt. Cô ấy đối xử chân thành với mọi người và luôn có được tình bạn thực sự. Bạn còn nhớ sự việc trước đó Đàm Tùng Vận bị hiểu lầm là bất hiếu, không? Vụ việc đó đã gây xôn xao mạng, nhưng lúc đó Đàm Tùng Vận đang tập trung vào mẹ cô và không còn sức lực để làm sáng tỏ. Vào thời điểm đặc biệt đó, thầy He Ji-ong đã không ngần ngại giúp cô làm sáng tỏ sự thật trong chương trình Khát Sống. Thầy He rất nghiêm túc chỉ ra rằng thời gian này bị các phương tiện truyền thông xấu cố tình bóp méo để thu hút sự chú ý. Rõ ràng bữa tối trong ảnh diễn ra vào ngày đầu năm mới, nhưng một số phương tiện truyền thông khẳng định đó là lúc mẹ Đàm Tùng Vận nhập viện. Thầy Hoang Lây thực sự là một người tuyệt vời. Khi nghe tin Đàm Tùng Vận đến ghi hình Longing for Life, tôi đã đổi tất cả các món ăn theo công thức tứ xuyên mà không nói một lời. Bạn phải biết rằng, thầy Hoang nổi tiếng với thái độ lạnh lùng với những người nổi tiếng, nhưng thái độ của thầy với Đàm Tùng Vận lại hoàn toàn khác. Điều này cho thấy thầy quan tâm đến Đàm Tùng Vận đến mức nào. Mỗi khi bộ phim mới của Đàm Tùng Vận ra mắt, vòng bạn bè sẽ là một khung cảnh sôi động. Bạn bè từ mọi tầng lớp đã cổ vũ cô trên nền tảng xã hội và khung cảnh thật ngoạn mục. Tuy nhiên, chúng ta phải nói rằng những người bạn này chắc chắn không phải vô cớ mà bảo vệ Đàm Tùng Vận. Thái độ của TM Đàm Tùng Vận đối với người khác có thể nói là khá xuất sắc. Cô luôn nở nụ cười khi nói đến bạn bè và cuộc sống, và cô không bao giờ phàn nàn ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất. Trong ngành giải trí đầy rẫy những mối quan hệ phức tạp này, Đàm Tùng Vận đã giành được nhiều bạn bè nhờ sự chân thành và tốt bụng của mình, khiến mọi người thấy được sự tốt bụng và chân thành của cô. Đàm Tùng Vận rất nổi tiếng. Không chỉ cô ấy rất nổi tiếng trong giới bạn bè mà cả các tiền bối và hậu bối trong giới cũng bị thu hút bởi sự quyến rũ của cô ấy. Hôm nay chúng ta sẽ bàn tán về tình bạn cuối năm của Đàm Tùng Vận với U Trinh và Trang Ji Phân. Trước tiên hãy nói về Đàm Tùng Vận và U Trinh. Họ đóng vai cha con khi hợp tác trong một bộ phim. Thật bất ngờ, họ lại tiếp tục mối quan hệ ngoài phim. Có thể bạn chưa biết rằng U Trinh,
một anh chàng cứng rắn, đã trở thành một người cha yêu thương ngay khi đến trường quay và liên tục gọi Đàm Tùng Vận, con gái tôi đâu? Ngô Kinh là một diễn viên kiêm đạo diễn quyền lực trong ngành, anh đã trải qua nhiều thăng trầm và được coi là người đã nhìn ra thế giới. Sự quyến rũ của Đàm Tùng Vận đủ để U Trinh yêu mến cô ấy đến vậy. Sự tương tác của họ trong và ngoài vở kịch rất tự nhiên, giống như một người cha và con gái thực sự, và sự hiểu biết ngầm của họ đơn giản là không thể tin được. Qua highlight có thể thấy Ngô Kinh rất thích cô con gái này. Hãy nói về tình bạn giữa Trang Di Phân và tôi. Trang Di Phân là một cô gái nhút nhát nổi tiếng. Trong quá trình ghi hình, khát khao cuộc sống, cô có vẻ hơi xa cách. Ngay khi cả hai gặp nhau, bầu không khí lập tức thay đổi, như thể họ có vô số chủ đề để nói. Khi ra ngoài chơi, Trang Di Phân luôn không thể tách rời Đàm Tùng Vận. Tình bạn giữa hai người này đơn giản là một luồng gió mới trong làng giải trí. Dù chênh lệch tuổi tác lớn nhưng họ vẫn có thể trò chuyện và vui vẻ. Đàm Tùng Vận, khả năng kết bạn của bạn thật tuyệt vời. Cả tiền bối và hậu bối đều cảm động trước sự chân thành của bạn. Đàm Tùng Vận có thể hòa hợp với mọi người ở mọi lứa tuổi trong hội chợ trang điểm này. Sức hấp dẫn của cô ấy là gì? Đó là khuôn mặt trẻ con dễ thương đó hay là sự chân thành ẩn chứa đằng sau cô ấy? Có lẽ chính vì thái độ luôn đối xử chân thành với người khác, không phân biệt tuổi tác, được mất mà cô đã có được nhiều tình bạn quý giá trong giới này. Trước hết, nhân vật của Đàm Tùng Vận thực sự rất đáng yêu. Tuy hơi sợ xã hội, nhưng cô luôn là người đầu tiên đứng ra mặt khi gặp bạn bè cần giúp đỡ. Dù lịch trình đã dày đặc, nhưng anh vẫn dành thời gian để giúp đỡ Ngụy Đại Huân. Thứ hai, thái độ của Đàm Tùng Vận là siêu nổi tiếng. Trước những tin đồn trên mạng, cô chọn cách im lặng và tập trung vào sự nghiệp cũng như cuộc sống. Trước cái chết bi thảm của mẹ, cô không chọn cách trút hết cảm xúc trước những kẻ tung tin đồn và gây rắc rối mà thay vào đó, cô chịu đựng một mình và tiếp tục cống hiến hết mình cho công việc. Sự chân thành và tốt bụng của Đàm Tùng Vận là không thể cưỡng lại. Dù cô ấy đối xử với tiền bối U Trinh hay đàn em Trang Di Phân, cô ấy luôn đối xử với họ bằng sự nhiệt tình và chân thành như nhau. Thái độ bất chấp tuổi tác, bất chấp được mất này đã giúp cô có được rất nhiều bạn bè. Đàm Tùng Vận đằng sau, khuôn mặt trẻ thơ của bạn ẩn chứa một trái tim vàng. Trong ngành giải trí đầy rẫy những trận chiến này, bạn đã giành được tình cảm của mọi người bằng sự chân thành và lòng tốt của mình. Từ Winnie Daxon đến He Ji-hong, từ U Trinh đến Trang Di Phân, mọi người đều bị thu hút bởi sự quyến rũ của Vận. Có lẽ đây là điều khiến Đàm Tùng Vận trở nên độc đáo. Cô ấy đã giành được sự tôn trọng và tình bạn trong Vanity Fair nhờ vào sự chân thành đơn giản nhất của mình, thay vì dựa vào những tên tuổi lớn hay sự cường điệu.